Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan mà ai cũng làm được tại nhà. Khi các bạn có một cây hoa lan, nó đã bị vàng hoặc đã bị thối, chúng ta đừng bỏ những cây hoa lan như thế này. Với những cây hoa lan này, các bạn hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh. Những chiếc lá này đã bị thối và đã bị hư rất nhiều. Các bạn hãy bỏ hết tất cả những chất trồng cũ này ra khỏi cây. Chất trồng rất ẩm ướt là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan đã bị thối rất nhanh. Không vì những chiếc rễ đã bị hư và đã bị thối như thế này mà các bạn bỏ đi thì rất phí. Trên đây vẫn còn rất tươi và rất khỏe. Các bạn hãy cắt bỏ hết tất cả những rễ hư này. Sau đó các bạn cần phải rửa thật sạch. Khi các bạn làm cách này, nó sẽ giúp cho hoa lan của chúng ta được hồi sinh rất nhanh. Và các bạn chỉ có thể hồi sinh được khi phần này của hoa lan nó vẫn còn tươi và xanh như thế này. Nếu như tất cả đều đã bị khô và đã bị thối thì chúng ta không thể nào hồi sinh được. Sau đó các bạn hãy sử dụng tỏi. Và chúng ta chỉ sử dụng một tép tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn và khử trùng, giúp cho hoa lan phát triển được rất tốt. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả tỏi này vào lọ. Cho vào 500ml nước. Các bạn sử dụng thêm cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn và khử trùng, là một trong những chất rất tốt để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất tốt. Và hãy dùng một thìa. Các bạn sẽ để sau 1 giờ để những dưỡng chất được hòa tan vào nước. Sau 1 giờ, khi tất cả những dưỡng chất đã được hòa tan vào nước, các bạn hãy lọc vỏ cặn.
Sau đó chúng ta sẽ đặt gốc hoa lan vào đây và cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh, phát triển được rất tốt. Và cũng là cách để giúp cho gốc cây khi hồi sinh sẽ không bị nấm. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá như thế này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ không chỉ tốt cho hoa lan mà còn rất tốt cho những loại cây trồng khác. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng và những chiếc lá vàng sẽ dần được xanh trở lại rất nhanh. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng một lần. Và cũng là một trong những cách để loại bỏ bụi bẩn rất hiệu quả. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh và phát triển rễ mới rất nhanh. Sau đó các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Hoa lan sẽ luôn được xanh tốt hơn và phát triển khỏe mạnh. Hoặc các bạn cũng có thể dùng nó để chúng ta tưới phun sương cho cây. Và các bạn hãy áp dụng cách làm này vào buổi sáng. Để đến chiều những chiếc lá nó sẽ khô lại. Hoa lan sẽ được phát triển và những cây nhỏ sẽ được mọc rất nhanh. Một trong những cách làm rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển được khỏe mạnh hơn. Cây sẽ luôn xanh tốt và luôn được khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra và hãy đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát trong một ngày. Và sau một ngày, khi các bạn thấy gốc cây đã được khô lại, thì đây là lúc để chúng ta hồi sinh cây rất dễ. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho cây không bị nấm, không bị côn trùng trong quá trình phục hồi. Các bạn hãy sử dụng một phần của chai nhựa và cắt giống như mình. Các bạn sử dụng một miếng bông hút nước. Và cách làm này rất hiệu quả. Sau đó các bạn dùng một ly nhựa và chúng ta hãy đặt vào đây. Nó sẽ được cố định như thế này. Các bạn sử dụng nước lọc và cho vào đây. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Khi nước ít, hãy bổ sung thêm. Nếu nước bị bẩn, các bạn sẽ thay bằng nước khác. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Miếng bông này sẽ được hút nước lên để giữ ẩm cho gốc cây.
Dùng những nắp nhựa, các bạn khép một lỗ ở đây. Sau đó chúng ta sẽ đậy lại và chờ cho cây hồi sinh. Và cách làm này các bạn sẽ không cần phải tưới phun sương để giữ ẩm cho gốc cây này. Kết quả sau 1 tháng, hoa lan đã được phát triển lên. Nó đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì tốt và những cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển rất nhanh. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn giúp cho những cây hoa lan có thể phát triển lên từ phần gốc cây như thế này. Và là một trong những cách tuyệt vời nhất. Khi độ ẩm luôn được duy trì tốt và đầy đủ, hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Với những cách làm này, các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ để chúng ta giúp cho hoa lan phát triển được nhanh. Và giai đoạn này, các bạn hãy tiếp tục để vào vị trí cũ và chúng ta sẽ không dịch chuyển chậu cây. Và mình sẽ để vào đây như thế này. Các bạn hãy thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Và mình để vào vị trí cũ. Và kết quả sau 2 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển lên. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Cây sẽ phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh hơn. Khi độ ẩm luôn được duy trì tốt và đầy đủ. Và đây là điều kiện cần thiết để giúp cho hoa lan phát triển được khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Giai đoạn này, chúng ta sẽ trồng lại để giúp cây được phát triển nhanh khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những giải pháp tuyệt vời. Cây đã rất xanh tốt và rễ rất khỏe. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Luôn có những cách làm đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Với những cây hoa lan khi mới trồng, các bạn hãy để ở nơi khô ráo, thoáng mát trong vài hôm. Khi cây đã dần ổn định, hãy cho cây ra ánh sáng từ từ. Và với cách làm này chúng ta sẽ có được những cây hoa lan được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Hy vọng từ những cách làm này giúp ích cho các bạn rất nhiều. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công